Chào mừng các bạn trở lại với kênh của Kiwi. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng làm một cái ví có hình camera nhé. Nguyên liệu sử dụng và ký hiệu viết tắt sẽ có ở phần mô tả. Bây giờ, chúng ta cùng đi vào chi tiết. Đầu tiên, chúng ta móc 21 mũi bính. Ở hàng tiếp theo, chúng ta sẽ móc vào các tép ở phía sau. Bỏ qua tép thứ nhất. Bắt đầu ở tép thứ hai tính từ kim móc. Móc vào tép thứ hai một mũi móc đơn. Tiếp theo, móc vào tép thứ ba một mũi móc đơn. Ở tép thứ tư, chúng ta cũng móc một mũi móc đơn. Cứ như vậy, móc vào mỗi tép một mũi móc đơn đến khi hết hàng. Móc xong hàng thứ hai. Để bắt đầu hàng thứ ba, chúng ta móc một mũi bính. Sau đó, xoay sang mặt bên kia. Móc một mũi móc đơn vào chân móc đầu tiên. Sau đó, móc một mũi móc đơn vào chân móc thứ hai. Ở chân móc thứ ba, chúng ta cũng móc một mũi móc đơn. Móc vào mỗi chân một mũi móc đơn đến khi hết hàng. Kết thúc hàng thứ ba. Tiếp theo, từ hàng thứ tư cho đến hàng 15, chúng ta cũng móc như hàng thứ hai và thứ ba. Gặp lại các bạn ở cuối hàng 15. Kết thúc hàng 15. Bắt đầu hàng 16, chúng ta móc một mũi bính và xoay sang mặt bên kia. Ở hàng này, chúng ta sẽ móc vào tép sau của các chân móc. Móc vào tép sau của chân móc đầu tiên, một mũi móc đơn. Tiếp theo, móc vào tép sau của chân móc thứ hai một mũi móc đơn. Ở chân móc thứ ba, chúng ta cũng thực hiện tương tự. Móc như vậy đến khi hết hàng. Móc xong hàng 16, chúng ta móc một mũi bính và xoay sang mặt kia để bắt đầu hàng 17. Móc một mũi móc đơn vào chân móc đầu tiên. Ở chân móc thứ hai, chúng ta cũng móc một mũi móc đơn. Móc vào mỗi chân một mũi móc đơn đến khi hết hàng. Hàng 18 và hàng 19 cũng giống như hàng 17. Gặp lại các bạn ở cuối hàng 19. Kết thúc hàng 19. Móc một mũi bính và xoay sang phía bên kia để bắt đầu hàng 20. Ở hàng này, chúng ta sẽ móc vào tép phía sau của các chân móc. Móc vào tép sau của chân móc đầu tiên một mũi móc đơn. Tiếp theo, móc vào tép sau của chân móc thứ hai một mũi móc đơn. Ở chân móc thứ ba cũng tương tự. Móc như vậy đến khi hết hàng. Kết thúc hàng 20. Móc một mũi bính và xoay để bắt đầu hàng 21.
Móc một mũi móc đơn vào chân móc đầu tiên. Ở chân móc thứ hai, chúng ta cũng móc một mũi móc đơn. Móc vào mỗi chân một mũi móc đơn đến khi hết hàng. Kết thúc hàng 21. Từ hàng 22 đến hàng 30, chúng ta cũng móc giống như hàng 21. Gặp lại các bạn ở cuối hàng 30. Kết thúc hàng 30. Chúng ta chuyển sang len màu trắng. Móc một mũi bính và xoay để bắt đầu hàng 31. Móc một mũi móc đơn vào chân móc đầu tiên. Móc một mũi móc đơn vào chân móc thứ hai. Chúng ta móc như vậy đến khi hết hàng. Kết thúc hàng 31. Từ hàng 32 đến hàng 36, chúng ta cũng móc như hàng 31. Gặp lại các bạn ở cuối hàng 36. Kết thúc hàng 36. Móc một mũi bính và xoay để bắt đầu hàng 37. Ở hàng này, chúng ta sẽ móc vào tép ở phía trước của các chân móc. Móc vào tép trước của chân móc đầu tiên một mũi móc đơn. Tiếp theo, móc vào tép trước của chân móc thứ hai một mũi móc đơn. Thực hiện như vậy đến khi hết hàng. Kết thúc hàng 37. Móc một mũi bính và xoay để bắt đầu hàng 38. Móc một mũi móc đơn vào chân móc đầu tiên. Sau đó, móc một mũi móc đơn vào chân móc thứ hai. Móc vào mỗi chân một mũi móc đơn đến khi hết hàng. Kết thúc hàng 38. Từ hàng 39 đến hàng 42, chúng ta cũng móc như hàng này. Gặp lại các bạn ở cuối hàng 42. Kết thúc hàng 42. Chúng ta chừa một đoạn len và cắt. Với các sợi len thừa, chúng ta dùng kim giấu vào trong theo màu của chúng. Để móc mặt bên của ví, đầu tiên, móc 15 mũi bính. Tiếp theo, chúng ta sẽ móc vào các tép ở phía sau. Bỏ qua tép thứ nhất và bắt đầu ở tép thứ hai. Móc vào tép thứ hai một mũi móc đơn. Ở tép thứ ba, chúng ta cũng móc một mũi móc đơn.
Móc vào mỗi tép một mũi móc đơn đến khi hết hàng. Kết thúc hàng thứ hai. Móc một mũi bính và xoay để bắt đầu hàng thứ ba. Móc vào chân móc đầu tiên một mũi móc đơn. Ở chân móc thứ hai, chúng ta cũng móc một mũi móc đơn. Móc vào mỗi chân một mũi móc đơn đến khi hết hàng. Kết thúc hàng thứ ba. Hàng thứ tư và thứ năm cũng tương tự, gặp lại các bạn ở cuối hàng thứ năm. Kết thúc hàng thứ năm. Chúng ta móc một mũi bính và xoay sang mặt kia. Bây giờ, chúng ta sẽ ráp phần này vào phần lúc nãy. Các bạn chú ý, chúng ta sẽ bắt đầu ở góc này. Đâm kim qua chân móc đầu tiên ở phần lớn. Và chân móc đầu tiên ở phần nhỏ. Sau đó chúng ta móc một mũi móc đơn. Ở chân móc thứ hai, chúng ta cũng móc như vậy. Đâm kim qua chân móc thứ hai ở phần lớn và chân móc thứ hai ở phần nhỏ. Sau đó, móc một mũi móc đơn. Chúng ta sẽ móc lần lượt thêm 12 mũi móc như vậy nữa. Xong mặt bên này, chúng ta sẽ móc sang mặt đáy. Đâm kim qua chân móc đầu tiên ở mặt đáy của phần lớn. Và ở phần nhỏ, chúng ta sẽ đâm kim vào chân móc ở góc. Sau đó, móc một mũi móc đơn. Chúng ta móc lần lượt thêm 3 mũi móc đơn nữa. Xong mặt đáy, chúng ta móc sang mặt cuối cùng. Đâm kim qua chân móc đầu tiên ở mặt này. Ở phần nhỏ, chúng ta đâm kim qua chân móc ở góc.
và móc một mũi móc đơn. Tiếp theo, chúng ta móc lần lượt thêm 13 mũi móc đơn nữa. Xong mũi cuối cùng, chừa một đoạn len và cắt. Móc thêm một phần tương tự nữa để ráp vào bên còn lại. Móc một mũi bính. Lần này chúng ta sẽ bắt đầu ráp từ phía sau. Bắt đầu ở mũi này. Cách móc tương tự như bên kia. Mặt đầu tiên chúng ta móc 14 mũi móc đơn. Đến mặt đáy.
Đâm kim qua chân móc đầu tiên ở mặt đáy. Ở phần nhỏ, chúng ta đâm kim qua chân móc ở góc. Và móc một mũi móc đơn. Tiếp theo, móc lần lượt 3 mũi móc đơn. Xong mặt đáy. Đến mặt cuối cùng, đâm kim qua chân móc đầu tiên ở mặt này. Và đâm kim qua chân móc ở góc của phần nhỏ. Tiếp theo, móc lần lượt 13 mũi móc đơn. Xong mũi cuối cùng, chúng ta chừa một đoạn len và cắt. Để móc viền cho nắp của ví, chúng ta tạo một nút thắt. Nối nút thắt vào chân móc này. Móc một mũi bính. Móc vào chân móc hiện tại một mũi móc đơn. Ở chân móc kế tiếp, chúng ta cũng móc một mũi móc đơn. Và kẹp sợi len thử vào trong. Tiếp theo, móc lần lượt thêm 6 mũi móc đơn nữa.
Với chân móc ở góc, chúng ta móc 2 mũi móc đơn trung chân. Ở 18 chân móc tiếp theo, móc vào mỗi chân một mũi móc đơn. Móc xong 18 mũi. Với chân móc ở góc này, chúng ta cũng móc 2 mũi móc đơn trung chân. Tiếp theo, móc lần lượt 8 mũi móc đơn. Sau khi móc xong mũi cuối cùng, chúng ta chừa một đoạn len và cắt. Bây giờ, chúng ta sẽ giấu các đoạn len thừa vào trong theo màu của chúng. Ở góc này có một khoảng hở nhỏ, chúng ta sẽ dùng len cột lại. Tiếp theo, chúng ta khâu nút bấm vào. Ở phần nắp, chúng ta khâu nút vào hàng thứ hai từ trên xuống và ở mũi thứ tư.
Ở phần thân ví, chúng ta cũng khâu vào hàng thứ hai, không tính phần viền, và ở mũi thứ tư. Bên còn lại chúng ta cũng khâu ở vị trí tương tự. Để móc ống kính, chúng ta tạo một vòng ma thuật. Và móc vào vòng này 8 mũi móc đơn. Kéo sợi len để đóng vòng lại. Móc một mũi trượt vào chân móc đầu tiên để kết thúc hàng. Móc một mũi bính để bắt đầu hàng thứ hai. Móc một mũi móc đơn vào chân móc đầu tiên. Móc thêm một mũi móc đơn nữa vào cùng chân móc này. Hay mũi móc đơn trung chân, còn được gọi là một mũi tăng. Ở chân móc thứ hai, móc một mũi tăng. Móc vào mỗi chân một mũi tăng đến khi hết hàng. Kết thúc hàng thứ hai, móc một mũi trượt vào chân móc đầu tiên. Và móc một mũi bính để bắt đầu hàng thứ ba. Móc một mũi móc đơn vào chân móc đầu tiên. Ở chân móc thứ hai, móc một mũi tăng. Xong cụm thứ nhất, bắt đầu cụm thứ hai. Móc một mũi móc đơn vào chân móc thứ ba. Và móc một mũi tăng vào chân móc thứ tư. Lặp lại thứ tự này đến khi hết hàng. Kết thúc hàng thứ ba, móc một mũi trượt vào chân móc đầu tiên. Sau đó, chừa một đoạn len và cắt. Chúng ta dùng len trắng để tạo điểm nhấn cho ống kính.
Để làm phần viền ống kính, chúng ta móc 29 mũi bính. Tiếp theo, chúng ta sẽ móc vào các tép ở phía sau. Bắt đầu ở tép thứ hai tính từ kim móc. Móc vào tép này một mũi móc đơn. Ở tép tiếp theo, chúng ta cũng móc một mũi móc đơn. Móc lần lượt như vậy đến khi hết hàng. Kết thúc hàng, chúng ta chừa một đoạn len và cắt. Nối đoạn này lại thành vòng tròn. Chúng ta dùng keo để dán ống kính vào ví. Tiếp theo là dán phần viền. Và thêu trang trí cho phần nắp.
Cuối cùng, để làm phần dây treo, chúng ta móc 60 mũi bính. Móc xong, chúng ta chừa một đoạn len và cắt. Khâu phần dây treo vào ví. Giấu các đoạn len thừa còn lại. Đến đây là hoàn thành. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.